Trong lịch sử của học sâu, nhiều nhà nghiên cứu, bao gồm một số nhà nghiên cứu rất nổi tiếng, đôi khi đề xuất các thuật toán tối ưu hóa và cho thấy chúng hoạt động tốt trong một vài vấn đề. Nhưng những thuật toán tối ưu hóa đó sau đó đã được chứng minh là không thực sự khái quát hóa tốt cho nhiều loại mạng neuron mà bạn có thể muốn huấn luyện. Vì vậy, theo thời gian, tôi nghĩ cộng đồng học sâu thực sự đã phát triển một số sự hoài nghi về các thuật toán tối ưu hóa mới. Rất nhiều người cảm thấy rằng hạ độ dốc với động lượng thực sự hoạt động tốt, rất khó để đề xuất những thứ hoạt động tốt hơn nhiều. Vì vậy, RMS-Prop và thuật toán tối ưu hóa Adam mà chúng ta sẽ nói đến trong video này là một trong những thuật toán hiếm hoi thực sự đứng vững và đã được chứng minh là hoạt động tốt trên nhiều kiến trúc học sâu khác nhau. Vì vậy, đây là một trong những thuật toán mà tôi sẽ không ngần ngại giới thiệu bạn thử vì nhiều người đã thử và thấy nó hoạt động tốt trên nhiều vấn đề. Và thuật toán tối ưu hóa Adam về cơ bản là lấy động lượng và RMS-Prop và kết hợp chúng lại với nhau. Vì vậy, hãy xem cách nó hoạt động. Để thực hiện Adam, bạn sẽ khởi tạo VDW bằng 0, SDW bằng 0 và tương tự VDB, SDB bằng 0. Và sau đó ở lần lặp thê, bạn sẽ tính toán các đạo hàm tính DW, DB bằng cách sử dụng mini-batch hiện tại. Vì vậy, thông thường bạn thực hiện việc này với hạ độ dốc mini-batch, và sau đó bạn thực hiện trung bình có trọng số theo cấp số nhân. Vì vậy, VDW bằng beta, nhưng bây giờ tôi sẽ gọi đây là beta 1 để phân biệt nó với siêu tham số. Beta 2 sẽ sử dụng cho phần RMS-Prop của việc này. Vì vậy, đây là chính xác những gì chúng ta đã có khi chúng ta đang thực hiện động lượng, ngoại trừ việc bây giờ tôi đã gọi siêu tham số beta 1 thay vì beta. Và tương tự, bạn sẽ có VDB như sau. Nó là 1 trừ beta 1 nhân DB. Và sau đó bạn cũng thực hiện cập nhật giống như RMS-Prop. Vì vậy, bây giờ bạn có một siêu tham số khác beta 2 cộng 1 trừ beta 2, DW bình phương. Một lần nữa, bình phương ở đó là bình phương theo phần tử của các đạo hàm DW của bạn. Và sau đó SDB bằng cái này cộng 1 trừ beta 2 nhân DB. Vì vậy, đây là bản cập nhật giống như động lượng với siêu tham số beta 1, và đây là bản cập nhật giống như RMS-Prop với siêu tham số beta 2. Trong cách triển khai điển hình của ADAM, bạn thực hiện hiệu chỉnh độ lệch. Vì vậy, bạn sẽ có V đã hiệu chỉnh. Đã hiệu chỉnh có nghĩa là sau khi hiệu chỉnh độ lệch, DW bằng VDW chia cho 1 trừ beta 1 mũ thê. Nếu bạn đã thực hiện thê lần lặp và tương tự VDB đã hiệu chỉnh bằng VDB chia cho 1 trừ beta 1 mũ thê. Và sau đó tương tự bạn thực hiện hiệu chỉnh độ lệch này trên S. Vì vậy, đó là SDW chia cho 1 trừ beta 2 mũ thê và SDB đã hiệu chỉnh bằng SDB chia cho 1 trừ beta 2 mũ thê. Cuối cùng, bạn thực hiện cập nhật. Vì vậy, W được cập nhật là W trừ alpha nhân. Vì vậy, nếu chúng ta chỉ thực hiện động lượng, bạn sẽ sử dụng VDW hoặc có thể là VDW đã hiệu chỉnh. Nhưng bây giờ chúng ta thêm vào phần RMS của việc này. Vì vậy, chúng ta cũng sẽ chia cho căn bậc 2 của SDW đã hiệu chỉnh cộng epsilon. Và tương tự, B được cập nhật như một công thức tương tự. VDB đã hiệu chỉnh chia cho căn bậc 2S đã hiệu chỉnh DB cộng epsilon. Và vì vậy, thuật toán này kết hợp hiệu ứng của hạ độ dốc với động lượng cùng với hạ độ dốc với RMS-Prop. Và đây là một thuật toán học tập thường được sử dụng, đã được chứng minh là rất hiệu quả cho nhiều mạng neuron khác nhau của rất nhiều kiến trúc khác nhau. Vì vậy, thuật toán này có một số siêu tham số. Siêu tham số tốc độ học alpha vẫn quan trọng và thường cần được điều chỉnh.
Vì vậy, bạn chỉ cần thử một loạt các giá trị và xem cái nào hoạt động. Một lựa chọn phổ biến thực sự là lựa chọn mặc định cho beta 1 là 0,9. Vì vậy, đây là trung bình có trọng số di chuyển của DWF, phải không? Đây là thuật ngữ ánh sáng động lượng. Siêu tham số cho beta 2, các tác giả của bài báo Adam, những người phát minh ra Adam, tôi sẽ đề xuất 0,999. Đây là tính toán trung bình có trọng số di chuyển của DWF bình phương, cũng như DB bình phương. Và sau đó epsilon. Việc lựa chọn epsilon không quan trọng lắm, nhưng các tác giả của bài báo Adam đã đề xuất 10 mũ âm 8. Nhưng tham số này, bạn thực sự không cần đặt nó, và nó không ảnh hưởng nhiều đến hiệu suất. Nhưng khi triển khai Adam, những gì mọi người thường làm là chỉ sử dụng các giá trị mặc định của beta 1 và beta 2, như là epsilon. Tôi không nghĩ ai đó đã từng thực sự điều chỉnh epsilon, và sau đó thử một loạt các giá trị của alpha để xem cái nào hoạt động tốt nhất. Bạn cũng có thể điều chỉnh beta 1 và beta 2, nhưng nó không được thực hiện thường xuyên trong số những người thực hành, như tôi biết. Vậy thuật ngữ Adam đến từ đâu? Adam là viết tắt của ước tính thời điểm thích ứng. Vì vậy, beta 1 đang tính trung bình của các đạo hàm. Đây được gọi là thời điểm đầu tiên, và beta 2 được sử dụng để tính trung bình trọng số theo cấp số nhân của các bình phương, và đó được gọi là thời điểm thứ hai. Vì vậy, điều đó làm phát sinh ước tính thời điểm thích ứng. Nhưng mọi người chỉ gọi nó là thuật toán tối ưu hóa Adam. Và nhân tiện, một trong những người bạn và cộng tác viên lâu năm của tôi tên là Adam Coase. Theo như tôi biết, album này không liên quan gì đến anh ấy ngoại trừ việc tôi nghĩ đôi khi anh ấy sử dụng nó, nhưng đôi khi tôi nhận được câu hỏi đó. Vì vậy, chỉ trong trường hợp bạn đang thắc mắc, vậy là hết thuật toán tối ưu hóa Adam. Với nó, tôi nghĩ bạn thực sự huấn luyện mạng neuron của mình nhanh hơn nhiều. Nhưng trước khi chúng ta kết thúc trong tuần này, hãy tiếp tục nói về việc điều chỉnh siêu tham số, cũng như có thêm một số trực giác về vấn đề tối ưu hóa cho mạng neuron trông như thế nào. Trong video tiếp